Hôm nay Thảo lại tiếp tục đi đánh chồn đèn nhá. Mọi người đợi xem kết quả. Đây mọi người, mình lại đánh lại chỗ cũ. Bữa trước đánh đây 2 con rồi. Ở đây có cái vũng nước này. Mình hy vọng nó còn nữa nhé. Đã dính được một em mọi người nhé. Vậy là được một con nha mọi người.
quay kiểu gì vậy? Buộc 2 bao mọi người ạ. Buộc vào một bao nó cắn thủng hết. Ở đây có một cặp nó sảy mất con rồi, giờ mình lại đầu kia đánh chứ đây nó bị sợ rồi. Đang đánh máy hết pin. Đây, em ơi, một con.
pin là ngạt. Đây linh tinh nhiều lắm mà có mỗi con à, máy hết pin rồi. Đi lấy máy khác. Mai hôm nay chụp cua 2 máy đi. Vậy là cũng tối rồi mọi người. Hôm nay đánh được 3 con. Còn cái điểm cuối thì mình thăm coi được con nào nữa không rồi sẽ về nhá. Cái loa kia nó kêu hay hơn này, nó to hơn. Cái loa này kêu nhỏ, thú nó không nghe được. Như vậy là không có gì hết rồi.